欢迎乘坐武汉轨道交通16号线。本次列车终点站国博中心南，请站稳扶好。下一站小君山，开左侧门。Vũ Hán nằm ở trung tâm Trung Quốc, nơi được xem là trái tim của miền Trung, không phải vì sự ồn ào mà vì mọi dòng chảy quan trọng đều đi qua đây. Thành phố được hình thành từ Vũ Xương, Hán Khẩu và Hán Dương, trải dài theo hai con sông lớn là Trường Giang và Hán Giang. Chính dòng nước đã tạo nên cấu trúc, nhịp sống và cả tính cách của Vũ Hán hôm nay. Quý vị khán giả thân mến, chào mừng quý vị khán giả đến với kênh của Vương Linh Vlog. Bây giờ thì đang rất là lạnh, nhưng mà Linh đang trên đường để có thể tìm đường ra với sông Dương Tử, quay quang cảnh xung quanh của sông Dương Tử cũng như là những cái công trình nổi bật của thành phố Vũ Hán để chia sẻ đến quý vị khán giả. Bây giờ ở Vũ Hán chỉ có 2 độ C thôi, rất là lạnh luôn. Lúc nào cũng phải mặc một cái áo nó dày cộp như thế này và cũng khá là khó khăn trong cái việc di chuyển giữa cái thời tiết lạnh như thế này. Nhưng mà bây giờ thì mời quý vị khán giả chúng ta sẽ cùng Linh lại tiếp tục những hành trình đạp xe trên những con đường của Vũ Hán, Trung Quốc. Như mọi khi, Linh lại thuê một chiếc xe đạp như thế này và chúng ta sẽ cùng nhau đạp xe di chuyển đi ở trên những con đường của Vũ Hán mọi người nhé. Linh cũng đã xem thử bản đồ trước rồi. Bây giờ thì mình đi thẳng và rẽ sang phải, đi thêm một đoạn đường nữa thì sẽ đến với sát bờ sông Dương Tử thôi. Đó, những ngày này thì ở đây cũng là những cái ngày mà người ta được vui chơi nghỉ lễ, vậy nên là con đường nó đông đúc lắm. Mình vừa thoát ra khỏi một con đường rất là đông luôn và bây giờ thì đi ở trên những cái con đường nó như thế này. Thời tiết thì nó không những là lạnh mà nó còn không cả có nắng, cho nên là đã lạnh lại càng lạnh luôn. Đó. Ở bên này thì có vẻ như là chúng ta đã thấy một cái công trình về nhà cửa khá là hiện đại đây. Ở Vũ Hán này Linh thấy là họ cũng sử dụng những cái cột điện như thế này rất là nhiều và có những cái chỗ ấy thì dây điện cũng rất là loằng ngoằng, trông không khác gì ở Việt Nam của chúng ta luôn. Đi đến trên này thì lại là một cái con phố tấp nập người đi lại rồi. Vũ Hán này quả thực là rất là đẹp. Quý vị khán giả có thể đến đây vào bất kể cái mùa nào thì cũng sẽ được chiêm ngưỡng những cái hình ảnh đẹp của thành phố này thôi. Chỗ này là một cái quảng trường trông có vẻ là khá là rộng. Bây giờ thì hình như là mình sẽ đi thẳng. Có lẽ là đến tối thì những cái con đường như thế này thì người ta còn quay vào để chỉ dành cho việc đi bộ thôi cũng nên. Và đây là một cái ngã tư khá là rộng đây chứ. Đến chiều thì ánh nắng lại bắt đầu. Đây này, lại bắt đầu lên rồi này. Đây rồi, đi được rồi. Đi bộ thì quay dễ hơn nhưng mà lại không đi được nhiều điểm. Còn đi xe đạp thì nó lại trở nên là hơi lạnh lùng một chút. Vũ Hán này cũng rất là nổi bật du lịch với những người Trung Quốc. Vậy nên là Linh thấy rằng ở cái nơi mà Linh ở, cái khách sạn ấy, thì nó cũng là khu vực trung tâm mà, cho nên là rất là đông luôn. Nhất là vào buổi tối thì có quá là nhiều những hoạt động đi. Tuy nhiên là việc quay phim phố đi bộ thứ vào buổi tối thì nó cũng khá là khó. Bởi vì thứ nhất là cái âm thanh nó hỗn tạp từ nhiều những cái cửa hàng khác nhau. Ví dụ như là những cái cửa hàng vàng thôi thì người ta còn bật nhạc xong rồi nhảy múa rất là lớn luôn. Ngoài ra thì còn rất nhiều những cái cửa hàng khác nữa. Đây bán thịt nướng, khói bay tứ tung luôn.
Trong này không rõ là cái gì nữa nhưng mà thấy đông bạn trẻ vào trong đó thế. Mình hình như đi ngược chiều mất rồi. Không rõ. À không sao. Thấy người khác cũng đang đi. Đường mình đi chắc chắn là ngược chiều rồi. Tuy nhiên là mình thấy một số người cũng đi xe máy như thế này, cho nên là mình cũng đành chấp nhận là đi thôi. Không biết là phải đi đường khác như thế nào. Ôi, con đường này rất là đẹp mắt khi mà có những hàng cây lá vàng. Wow. Rất là đẹp mắt luôn. Cả mấy ngày hôm nay thì chưa ra đến bờ sông lần nào cả. Khi mà đến với thành phố nào của Trung Quốc thì gần như là thường đều có một con sông nó chảy ngang qua giữa lòng thành phố. Thì ở đây là sông Dương Tử đó. Thực sự là quá là lạnh đi. Vẫn cứ là đi thẳng thôi. Nếu mà nhìn theo bản đồ là như vậy. Mặc dù đi thẳng đạp xe như vậy là đi ngược chiều rồi. Ở đây họ cũng còi xe rất là nhiều chứ không phải là không còi hay gì đâu. Nhưng mà được cái là vì xe điện nhiều cho nên là đường phố nó cũng trở nên là im ắng đây. Thỉnh thoảng thì nghe cái tiếng còi xe thì nó ồn ào thôi. Một con xe rất là đẹp mắt này. Xe Porsche này. Hình như là mình đã đi ra đến cái khu vực quảng trường, nơi mà hôm trước Linh có quay về sự kiện chào mừng năm mới của người dân Vũ Hán ấy. Đó. Tuy nhiên lúc đó là buổi tối cho nên là mình không mường tượng được. Đúng rồi đây. Đúng là như vậy. Đây là khu vực quảng trường rất là đẹp mắt và rất là rộng đây. Không rõ là đi xe đạp vào như thế này thì chắc chắn là sai rồi. Mình phải ra ngoài kia đã. Quảng trường rất là rộng, dài và nhiều tòa nhà đẹp mắt luôn. Hôm trước vì là buổi tối cho nên là quay nó sẽ không rõ ràng đâu. Bây giờ thì Linh có lẽ là sẽ để xe ở đây một chút. Sau đó thì mình sẽ quay quang cảnh xung quanh chỗ này cho quý vị khán giả xem đã. Khu vực đằng trước nó là cái con đường để di chuyển ở trước cái khu vực quảng trường. Chỗ này thì có một cái nơi là để cho người dân người ta có thể là chờ những cái phương tiện như là xe buýt hay là taxi. Còn cái tòa nhà bên này thì Linh còn chưa rõ là nó có ý nghĩa như thế nào. Còn bên này thì là một cái lối để qua đường đây. Người dân thì họ đang xếp hàng để lát nữa đèn xanh thì người ta qua đường thôi. Còn bên phía trong này đây là những cái tòa nhà mang tính biểu tượng của thành phố. Ví dụ như là cái tòa kia kìa, đó là tòa tòa về ngân hàng đó. Hay là xa xa hơn thì còn rất là nhiều những cái tòa nhà khác. Còn đây thì cũng chưa rõ là cái tòa nhà gì nữa. Đó, trên kia nó rộng dài như thế luôn. Rất là đẹp mắt luôn. Đường bên trong này là đường để những cái phương tiện như là xe đạp đây này. Đó, những cái xe đạp như mình để đi lại đây. Đấy. Rất là đẹp. Và khi mà chúng ta vào trong này đây, trong này là cái khu vực hoàn toàn dành cho cái việc là đi bộ. Và xa xa ngoài kia chính là một cái tòa nhà. Nó có cái cột đồng hồ ấy. Thì hôm trước thì Linh đã đến đây rồi và chụp ảnh từ xa. Đó, cái cột đồng hồ tận trên kia kìa. Đấy. Thì hôm trước là mọi người dân ra đây để mà có thể là chào mừng năm mới ấy, trình diễn ánh sáng. Thì hôm đó không có bắn pháo hoa hay gì đâu. Hóa ra là ở thành phố, những cái thành phố lớn ấy thì họ lại không bắn pháo hoa đâu, mà họ lại chỉ trình diễn ánh sáng và những cái chương trình khác thôi, chứ không phải là bắn pháo hoa chào mừng năm mới hay gì cả. Hoặc là do dịp Tết Dương cho nên là họ không tổ chức. Đến Tết Âm chẳng hạn, những cái ngày lễ mang tính là Trung Quốc hơn ấy, thì là họ mới tổ chức bắn pháo. Đó.
rất là đẹp luôn. Bây giờ thời tiết nó cũng trời nó cũng quang đãng hơn rồi, cho nên là cũng ra đây thì cũng thấy ấm ấm nữa, cho nên là trông rất là đẹp mắt đây. Đó. Có lẽ đây cũng là một cái tòa nhà liên quan đến những cái trụ sở về cơ quan nhà nước. Thì bây giờ thì mình cũng đang tìm đường thôi, thì cũng chưa rõ là nên đi theo hướng nào nữa. Chúng ta sẽ đi theo hướng của cái quảng trường này, của cái tòa nhà kia mọi người nhé. Lại đạp xe thôi, đạp xe cho nó nhanh. Rất là sạch sẽ và ngăn nắp luôn. Đến cả một cái chiếc lá rơi xuống ngay mặt đường còn không thấy nữa mọi người ạ. Mình thấy là cũng nhiều người trẻ họ lên cái tòa nhà trên này đấy. Chắc là cũng là một địa điểm để ngắm nhìn con sông, hoặc là có ăn uống nhà hàng gì đó ở trên cũng nên. Rất đẹp luôn. Đẹp quá. Ở đằng sau của cái chỗ này đây thì chính là dòng sông rồi. Đó, đằng sau những cái tòa nhà trong camera thì chính là dòng sông Dương Tử rồi. Nhưng mà có lẽ là vào đó thì phải đi bộ đi thôi. Một biểu tượng của thành phố Vũ Hán này, đẹp mắt chưa? Đó, xe của người dân người ta đi lại, họ cũng khi mà đi đến đây là họ cũng sẽ để ở cái vị trí này. Thì mình cũng như vậy thôi, mình sẽ để ở đây và mình lại tiếp tục đi bộ. Xe này thì khi mà sang Trung Quốc ấy, mọi người hoàn toàn đều có thể là tự lấy và tự đi. Chỉ cần là mình có cái app thanh toán là được. Đó, để xem hết bao nhiêu mọi người nhé. Hết là 1,99 tệ đây, ly 20 phút rồi. Đó, thanh toán. Trung Quốc bây giờ họ đã quá là phát triển rồi. Nhất là những cái khu vực thành phố, đô thị như thế này thì cái sự phát triển nó nhìn ra một cách rất là rõ rệt. Ở những vùng quê thì họ không tập trung phát triển lắm đâu, mà tại vì đa phần là người dân thì người ta cũng đổ dồn hết ra thành phố. Những cái vùng quê thì chủ yếu là những người lớn tuổi. Đó. Và Trung Quốc bây giờ cũng rất là văn minh rồi. Rất là văn minh. Tuy nhiên là khi mà quý vị khán giả có thể thấy là những cái người mà lớn tuổi chẳng hạn sang Việt Nam du lịch thì họ có những cái thói quen xấu. Đó. Thì cái đó thì chắc chắn là không tránh khỏi đâu, bởi vì cái sự phát triển của Trung Quốc nó quá là nhanh. Trong vòng khoảng 20-30 năm trở lại đây thôi thì nó gần như có thể nói là phát triển vượt bậc luôn. Và nhiều cái là những cái người già, những cái người của thế hệ trước là không thể nào mà theo kịp luôn. Đó. Còn những cái người trẻ của Trung Quốc bây giờ thì họ đã rất là văn minh rồi. Ví dụ như là từ những cái việc nhỏ nhất thôi. Ví dụ như là rác, họ cũng không vứt bừa bãi này. Đi đâu là họ cũng xếp hàng này. Và đặc biệt là người Trung Quốc họ rất là nhiệt tình trong cái việc là hỗ trợ người nước ngoài khi đến với Trung Quốc du lịch chẳng hạn. Thì thực sự là họ rất là nhiệt tình. Một cái công trình biểu tượng. Ở đây có một cái xe lạ lắm này. Nó trông chắc là xe buýt, Linh đoán là như vậy. Mà thấy cái biểu tượng logo của Xiaomi. Đó. Ở trên lại còn có cả bán đồ uống nữa kìa. Đấy. Không biết là cái xe này là nó như thế nào nữa. Có vẻ là có 2 tầng, ở bên tầng phía bên trên nữa. Đó. Trong cái thiết kế nó rất là lạ mắt. Nhưng mà Linh nghĩ là nó dù là lạ như thế nào thì nó vẫn là một cái phương tiện xe buýt thôi, một cái phương tiện
có thể là đưa du khách tham quan quanh thành phố chẳng hạn. Mọi người đổ dồn ra đây để chụp hình cũng rất là nhiều luôn, bởi vì là họ cũng đang được nghỉ á. Đó. Và mặc dù là nếu mà không có những cái kỳ nghỉ thì ở Trung Quốc thì nó cũng không thiếu người nó quá là đông đi, cho nên là những cái nơi mà thiên hướng về du lịch một chút, hay là những cảnh đẹp, hay là những cái tòa nhà ấn tượng như thế này thì lúc nào nó cũng sẽ thu hút người dân đến để chơi thôi. Ở gần với tòa nhà tháp đồng hồ này thì bên cạnh đây còn có một cái đây có vẻ như là một cái khách sạn. Đúng rồi, đây là khách sạn. Đó. Tất cả những cái công trình ở đây thì đều ốp đá granite ở bên ngoài, trông nó rất là lịch lãm, kiểu phong cách châu Âu luôn. Còn bên trong kia thì là nơi của những cái cửa hàng, gian hàng. Sau khi Linh tìm hiểu thì biết được rằng đây là tòa nhà Trung Kính, hay còn gọi là tòa tháp đồng hồ Vũ Hán. Đó, nằm tại vị trí số 1 đường Giang Hán, quảng trường Giang Hán, thuộc quận Giang Hán của thành phố Vũ Hán, tỉnh Hồ Bắc, Trung Quốc. Tòa nhà này thì được khởi công vào năm 1922 và hoàn thành vào năm 1924. Nó mang cái phong cách kiến trúc tân cổ điển châu Âu, pha trộn phong cách La Mã và Hy Lạp. Và chiều cao của tòa tháp chính này thì cao khoảng 46,3 m. Tổng chiều cao tòa nhà là 83,8 m và tính cả cột cờ. Tháp đồng hồ là cái phần nổi bật nhất của cái tòa nhà này. Đây là biểu tượng của lịch sử cận đại, được xây dựng khi Vũ Hán là thương cảng thông thương quan trọng. Cảng ở đây là cơ quan quản lý hải quan thời kỳ cận đại, chứng kiến sự phát triển thương mại và mở cửa của Vũ Hán cũng như những thăng trầm lịch sử. Tiếng chuông của tháp đồng hồ từng là âm thanh đặc trưng báo hiệu thời gian cho cả thành phố Vũ Hán trong một thời kỳ dài. Và đây cũng là một biểu tượng của sự hồi sinh khi mà chứng kiến sự chuyển mình của Vũ Hán từ một thương cảng phong kiến nửa thuộc địa thành một đô thị hiện đại như bây giờ. Đó. Ở trong này thì sẽ có rất là nhiều những cái hiện vật, tư liệu lịch sử về lịch sử hải quan, thương mại, cảng Vũ Hán và cuộc sống đô thị cận đại. Đó. Và khi mà chúng ta đến đây thì sẽ không mất vé hay là mất phí để có thể vào trong để tham quan đâu. Đây là con đường ở bên cạnh với tòa nhà tháp đồng hồ này. Bây giờ mình phải làm sao đó để mà có thể là đi ra mặt sau của những cái tòa nhà này cơ, thì mới thấy được cái dòng sông. Nhưng mà có vẻ như là đây là một cơ quan của nhà nước thì phải. Tòa nhà này rất là đồ sộ luôn, và con đường ở bên cạnh thì cũng rất là đẹp. Cứ giống như kiểu là mình đang đi du lịch châu Âu ấy. Có lẽ là chúng ta sẽ đi qua cái cửa này là được đấy. Đông người quá. Linh thấy là mọi người bước từ cái chỗ này ra. Chắc là mình đi vào trong này thì sẽ thấy dòng sông thôi. Ở đây không rõ là một cái lối lên tàu hay là gì nữa, nhưng mà Linh thấy là mọi người phải quét mã thì mới có thể là đi vào bên trong này. Hóa ra ở đây nó có một cái mã QR như này, mình dùng cái Alipay ấy để quét vào đây. Sau đó thì nó sẽ có một cái mã như này ở trên điện thoại, thì mình mới có thể là đi qua cái khu đây, mình mới đi qua được cái cổng này. Linh còn chưa biết là ở bên trong đó có cái gì luôn đấy, nhưng mà thôi cứ vào đã. Và có vẻ như là chúng ta sẽ hết 1,3 tệ để có thể là đi vào đây. Đó. Đây, mình thấy là có 1,3 tệ này và cái mã đây. Bây giờ là được chuẩn bị lên với một cái tàu công cộng để có thể là đi tham quan dọc theo dòng sông Dương Tử. Lúc nãy quét ở ngoài kia thì Linh còn không rõ là mình đã gọi là quét được chưa nữa cơ. Nhưng mà thấy cái cửa mở thế là mình cũng đi vào thôi. Ở xa xa ngoài kia thì có một cái cây cầu nó màu đỏ, là cây cầu gọi là bắc qua sông Dương Tử ấy. Và cây cầu đó thì rất là đẹp, vậy nên là Linh thấy trên những cái poster về quảng cáo du lịch Vũ Hán là Linh thấy người ta hay ra đó để chụp hình nhiều lắm. Và tàu bây giờ rất là đông luôn. Tàu này rất là to và đông người, chật kín người luôn. Đó, đây là trong tàu rồi mọi người nhé. Thì mình sẽ chờ ở những cái lối như này, lát nữa người ta mở cửa thì mình sẽ được đi vào trong.
cứ xếp hàng ở đây đi. Vì đây là tàu công cộng cho nên là rất là đông người đi, đặc biệt là vào cái dịp lễ như thế này. Cái giá vé để mà lên tàu này có 1,3 tệ thôi, có nghĩa là mới tương đương khoảng có 5.000 tiền Việt Nam mình, cho nên là lại càng thu hút người dân đến đây và trải nghiệm là đi tàu này để ngắm nhìn dòng sông Dương Tử cũng như là quang cảnh của thành phố Vũ Hán. Có một con tàu vừa cập bến đây để những cái người họ vừa đi hành trình đó thì bây giờ người ta xuống và sau đó thì đến lượt Linh và những người đang đứng đợi ở đây thì sẽ lên thôi. Nó là tàu công cộng cho nên là giá nó rẻ. Tàu này có 2 tầng và chỉ cần cái cổng mở cái thôi là mọi người chạy lên và chiếm những cái phần chỗ ngồi này luôn, rất nhanh. Linh thì cũng lên rất là nhanh, tuy nhiên là mình đi quay cho nên là mình đã chọn một cái vị trí nó ở gần với cửa sổ như thế này để lát nữa có thể là quay những cái hình ảnh nó dễ dàng và chi tiết nhất đến quý vị khán giả. Và bây giờ thì tàu bắt đầu di chuyển. Linh sẽ cho quý vị khán giả cùng xem quang cảnh của thành phố Vũ Hán. Đó, ở hai bên dòng sông. Ở vị trí này thì chúng ta có thể thấy những cái tòa nhà rất là cao của thành phố Vũ Hán. Có thể đây là những cái trung tâm tài chính và những cái tòa nhà đặc trưng nhất của thành phố này. Đó, ngoài ra thì ở kia thì chúng ta sẽ thấy một cái vị trí của những cái chiếc tàu hải cảnh của cảnh sát Trung Quốc. Đó. Xa ngoài kia thì lại có một cái tháp giống như là cái tháp truyền hình vậy. Đó, cái tháp này thì trông khá giống với hình ảnh của cái tháp truyền hình của cái tháp ở Thượng Hải. Mặc dù là Thượng Hải thì Linh chưa đến đâu nhưng mà Linh đã nhìn thấy những hình ảnh như vậy rồi. Mặc dù là ở trên dòng sông nhưng mà sông cũng rất là sạch sẽ, gần như là không có một tí rác nào luôn. Họ đảm bảo cái mặt an ninh này, an ninh về môi trường này tốt thật đấy. Không có một tí rác thải nào, không có một cái túi ni lông hay là có một cái chai nhựa nào đang ở trên mặt sông luôn. Có lẽ là những hình ảnh về những tòa nhà này thì phải vào buổi tối cơ, khi mà những ánh đèn của những tòa nhà được bật lên ấy, thì việc chúng ta ngồi trên những chuyến tàu như thế này ngắm nhìn thành phố thì nó sẽ còn đẹp và lung linh hơn nhiều. Ở vị trí này thì chúng ta đã dễ dàng nhìn thấy cái tòa tháp này hơn. Đó. Và gần đó là có một cái cây cầu, trông từ xa thì cũng cực kỳ là ấn tượng. Trông cứ như là những cái cây cầu đá. Nhìn cây cầu này từ phía trên tàu trông hoành tráng thật. Cách thiết kế của cái cầu cũng rất là đẹp mắt luôn. Xa là những tòa nhà chọc trời luôn. Cái tòa nhà rất là cao của thành phố Vũ Hán. Cái cầu này, cây cầu bắc qua sông Dương Tử mọi người nhé. Ở trên tàu người ta còn kèm cả bán hàng luôn. Có một vài quầy. Ví dụ như là đây là một cái quầy bán đồ phụ kiện này. Đấy, những cái đồ mà mang tính kỷ niệm khi mà lên trên tàu. Hay là bên này thì là bán kem và bán nước uống. Bây giờ thì có vẻ như là mọi người đã xuống rồi, mà mình không rõ là xuống đâu. Đây là chuyển tàu mọi người ạ. Không phải chuyển tàu đâu mà là xuống thật. Đây là mình đến một cái chặng khác. Đó, có thể nói là một cái vị trí khác để xuống tàu cũng như là để đi tham quan những cái vị trí ở gần đây, những cái khu vực ở gần đây. Đông nghịt người luôn đây, cả lên cả xuống đều rất là đông. Một biển người luôn. Một biển người Trung Quốc đi chơi. Những ngày lễ mà đi chơi ở Trung Quốc thì đúng thực sự là nên tránh ra thôi, toàn người với người thôi. Đó, Linh vừa xuống cái chuyến tàu này và bây giờ thì mình sẽ lên và có vẻ như là càng dần thì càng bước gần hơn với cái cây cầu này. Mọi người cứ đua nhau để chụp hình với cái cây cầu này, cho nên là mình cũng rất là tò mò muốn xem là cận cảnh hơn, gần hơn thì nó như thế nào. Nó cũng rất là đẹp, nhưng mà có lẽ là phải có thêm tí đèn nữa, có thêm những ánh đèn vào buổi tối nữa thì lại càng đẹp hơn. Đó. Chủ yếu là người ta đến đây để
được đứng ở cái chỗ này đây để chụp hình với cái cây cầu phía xa xa kia. Hầu hết là thanh niên. Dưới còn rất là nhiều những con tàu khác nữa kìa. Đó. Wow. Lạnh quá. Cây cầu kia là Linh thấy cũng có phần đường dành cho người đi bộ đấy. Vậy nên là mình đang nhìn thấy người ta đang đi theo cái hướng này cũng khá nhiều, cũng khá đông. Cây cầu này ở phần trên là dành cho những phương tiện đường bộ. Còn ở bên dưới là có tàu đi này. Đó. Bây giờ đang có một chuyến tàu chở hàng đi ở bên dưới. Nó có 2 tầng mọi người ạ. Quý vị khán giả có nghe thấy tiếng ồn từ con tàu nó phát ra không? Đó. Đang di chuyển ở phía đó trên cầu kìa. Đấy. Để nói về sông Dương Tử thì đây cái tên gọi khác đó chính là sông Trường Giang. Và đây là con sông dài nhất của Trung Quốc và dài thứ 3 trên thế giới. Đó, với chiều dài là tới 6.300 km, bắt nguồn từ cao nguyên Thanh Tạng của Trung Quốc. Đó. Và con sông này thì có rất là nhiều ý nghĩa về lịch sử cũng như là về văn hóa đối với gọi là quốc gia này. Và cây cầu mà chúng ta thấy ở trước mắt đây thì đó là cây cầu vòng thép. Đó, đây là cách gọi của người Trung Quốc. Đây là cây cầu mà có 2 tầng. Tầng trên là cầu đường bộ, giao thông đường bộ. Còn ở bên phía dưới là tàu hỏa, dành cho những chuyến tàu hỏa chở hàng hóa chẳng hạn. Và nó là cây cầu đầu tiên bắc qua sông Dương Tử, được khánh thành từ năm 1957. Đó. Và đến 7 giờ tối thì là nó sẽ bật lên những ánh đèn. Và những ánh đèn này thì nó sẽ chuyển màu đó theo từng cái khung thời gian. Nó sẽ là những cánh hoa đào hay là những cái biểu tượng khác, những hình ảnh khác mà nó gắn liền với thành phố Vũ Hán. Bây giờ thì còn quá là sớm để có thể là nhìn được những ánh đèn nó thay đổi. Và đây cái cột tháp kia đến bây giờ thì đã được bật lên rồi. Đó, rất là đẹp mắt luôn. Dần dần khi thành phố lên đèn thì trông cũng đẹp hơn rất là nhiều. Đó, những cái tòa nhà mà lúc nãy chúng ta bắt đầu xuất phát từ cái hướng trên kia thì bây giờ nó cũng đã được bật lên những cái ánh đèn, ánh điện rồi. Rất là đẹp luôn. Chỗ này sáng chụp hình đẹp cho nên là mọi người tập trung đông hơn đây. Trước khi đi thì cho quý vị khán giả cùng xem ở bên này con sông này. Đó. Hóa ra là nó cũng đã lại đến một cái khu vực như thế này. Từ đây thì trông cũng rất là rộng rãi luôn. Và còn chưa rõ là đây nó thuộc quận nào trong thành phố Vũ Hán nữa. Ở trên này nhìn xuống bên dưới thì mới thấy là ôi rất là đông người luôn. Đó, từ người đi bộ cho những cái phương tiện về giao thông. Và cây cầu khi mà đứng ở gần ấy thì mới thấy nó là gọi là hoành tráng như thế nào. Đây là một cây cầu thép luôn, cây cầu thép. Cho nên họ mới gọi là cầu vồng thép là như vậy đấy. Nó nhiều màu sắc, nó biến đổi. Vậy nên người ta gọi là cầu vồng. Đó. Và được làm bằng thép. Đấy, lại có một cái chuyến tàu đi qua bên trên kìa. Chuyến tàu này là chuyến tàu gọi là cao tốc rồi. Một chuyến tàu, tàu hỏa thì đúng hơn, một chuyến tàu hỏa thôi.
Có 2 chuyến luôn, một chuyến đi và một chuyến về. Đó. Quý vị khán giả có thể nhìn rõ này. Đó, một chuyến đi và một chuyến về. Thấy là cả chở hàng và cả chở người đấy mọi người ạ. Đông người quá. Trời ơi, không rõ là cái con đường này là con đường gì mà sao lại có thể đông người như vậy. Con đường này này, nó giống như là một cái khu phố đi bộ nữa. Khu bên này không rõ là có cái gì mà cũng cảm giác rất là vui nhá. Có hát hò ở trong này. Wow, mấy cung tần mỹ nữ đẹp chưa? Trang phục đẹp quá. Đó, các bạn ấy đứng ở đây để cũng là để chụp hình với cây cầu thôi, nhưng mà các bạn ấy trang điểm này đẹp chưa? Đẹp ghê. Mặc những cái trang phục kiểu cổ trang như này trông bắt mắt thật đấy. Đó. Ở đây có một cái hàng cây rất là đẹp luôn. Một hàng cây cao. Nhưng mà cái cây này phải ban ngày cơ thì nhìn nó mới rõ ràng và đẹp mắt hơn được. Còn đúng là cái con phố này thì nó cũng giống như là một cái khu phố đi bộ ấy mọi người ạ. Ở bên ngoài thì đã được che chắn bằng cái như này rồi, cho nên là xe cộ sẽ không thể đi vào được. Khu này không phải khu trung tâm nhưng mà cũng rất là đẹp. Linh thử cố gắng đi vào đến cái phía bên trong kia để xem là nó có cái gì ở đó. Xong rồi thì vẫn là tìm cách để lên trên cầu. Đường này hóa ra là vẫn đi xe đạp vào được. Mọi người vẫn dắt xe vào đây. Khi đi chơi ở Trung Quốc ấy thì là chúng ta nếu mà có những cái nhu cầu mà liên quan đến vệ sinh ấy thì thực sự là rất là dễ tìm những cái nhà vệ sinh công cộng. Đó, chỉ họ khi mà đã xây dựng những cái khu như thế này rồi thì là họ đã gọi là chuẩn bị hết cả những cái phương án liên quan đến những cái giải quyết nhu cầu rồi. Cho nên là quý vị khán giả cũng đừng quá là lo lắng. Mình không rõ là ở đây thì có gần với một cái địa điểm du lịch nào khác không ngoài cái cây cầu này. Đó, nhưng mà thực sự là tập trung rất là đông người luôn. Wow, đây có một cái dịch vụ đây, một cái dịch vụ như thế này, hay chưa? Giống như ngày xưa. Thân cao 1 米4以下的10元1位啊！身高1米4以下的10元1位，喊猛大，气声响，欢迎参加观赏。Con đường phía trước khi mà chúng ta vào đây thì là sẽ đến với những cái quán ăn, những cái tiệm bán đồ ẩm thực. Trước khi đi tiếp thì Linh sẽ rẽ vào đây một chút đi. Mình đang có nhu cầu là mua một cốc nước. Cái cổng này thì có vẻ là cũng là khá là ấn tượng đấy. Thấy nhiều người cũng đứng lại để chụp hình. Không biết là ý nghĩa gì nữa. Rồi, một dãy này là những cái đồ ẩm thực đường phố đây. Đây là chân gà, chân vịt, đậu phụ này, khoai tây này. Wow. Đây là những cái đồ mà liên quan đến hải sản, xiên nướng, móng giò. Đây có thể là rơ ken miệng. Đúng thật. Đây là cái món mì mà món mì phổ biến của Vũ Hán. Đó. Đây cũng là một cái đặc sản của Vũ Hán này. Đó.
nhưng mà chưa biết là tên gọi là gì. Chúng ta cứ đi một lượt trước đã. Wow. Ẩm thực đường phố của Trung Quốc, của Vũ Hán, Trung Quốc. Wow, đây là mực này, tôm này, những cái đồ mà liên quan đến hải sản. Tôm, các loại rượu. Con đường này Linh thấy là nhiều đồ đặc sản lắm. Những cái món cá này cũng khá là phổ biến ở Vũ Hán. Ở khi mà đi ngoài đường ấy, Linh thấy là người ta còn treo cơ. Yeah. Cả con vịt là người ta như này luôn này. Đó. Yeah. Ok. Đây là cổ vịt. Đậu phụ thối thì ở đâu cũng thấy rồi. Đó, khoai tây đầy ụ luôn. Chân giò này, trời ơi. Có quá là nhiều món đi. Ốc này. Chưa rơ can miên à? À, chưa. Ok. Đó, đây là món đầu tiên Linh sẽ thử. Đây là món liên quan đến đặc sản của Vũ Hán mọi người nhé. Mì trộn khô. Đó. 3 khoai. 3 khoai. Có nghĩa là có các phần và chúng ta sẽ lựa chọn cái mức giá thôi. Mình xem là mình sẽ lấy thêm một cái gì đấy nữa đi. Chưa cơ tua xảo à? San su. Cái này thì xẻo lông bao à, ý phân. Của trai chưa lấy. Linh muốn gọi thêm một cái này nữa, tua xảo à? 25 一只。一只25. 对对，这一整个。À, một cái này là 20 tệ, một cái này là 20 tệ. Chưa cơ. Giống nhau là đều là 20 tệ cho một cái chân giò như thế này. Đó. Của ý cơ. Mình sẽ lấy một cái này. Đó. Để trải nghiệm xem là món ăn này nó như thế nào. Đây là một món ăn mà mình thấy rất là nhiều lần khi mà đến với ví dụ như là Vũ Hán hay là những cái thành phố của Quảng Đông cũng hay thấy phục. Người ta hỏi mình là có lấy cái ớt không, nhưng mà thôi. Cái này chắc là một lớp đó, có tiêu này, có muối này. 25一个，要几个？好的。 20 tệ. Nãy thì cứ nghĩ rằng là cứ cầm cả cái chân giò lên là ăn, hóa ra là họ còn cắt ra thành từng miếng nhỏ như này nữa. Trông rất là bắt mắt luôn, bởi vì là thời tiết này nó lạnh. Đó, tất cả phần ăn của Linh là 63 tệ. Gồm có cả cái chân giò này. Đây là 2 món của Linh mọi người nhé. Còn cái món là tiểu long bao nữa, nhưng mà họ đang hấp. Đầu tiên thì đây là món mì trộn khô. Đó, đây là đặc trưng của Vũ Hán đấy. Đó, sẽ không có canh gì đâu. Và ở trong này thì mình thấy là có một vài những cái nguyên liệu, ví dụ như là hành, là đây là gì nữa không biết nữa, dưa chua, muối chua gì đó. Đó, và trộn lên là cứ thế là ăn thôi. Cái bát mì này của Linh là 8 tệ. Họ có những cái phần ăn khác là 13, 14 tệ gì đó nữa. Đó. Còn cái chân giò này là 20 tệ này, 20 tệ. Đó. Chân giò này thì mình thấy nhiều ở những cái địa phương chứ không chỉ là ở Vũ Hán này đâu. Đó. Còn ở với mỗi thành phố thì đa phần là họ đều có một cái món mì đặc trưng riêng của họ. Ví dụ như là đến Quế Lâm là có mì Quế Lâm, đến Liễu Châu là có mì Liễu Châu. Đó. Và bây giờ thì đến Vũ Hán lại ăn mì Vũ Hán. Nay mình gọi như thế là cũng hơi nhiều.
nhưng mà cũng muốn là trải nghiệm những cái món ăn như thế này, cũng như là quay để chia sẻ đến quý vị khán giả, những người mà biết đâu là có những cái nhu cầu về đi du lịch chẳng hạn, thì có thể xem trước những cái thước phim của Linh. Món ăn đầu tiên mà chúng ta sẽ thưởng thức sẽ là món mì này mọi người nhé. Đây là mì trộn khô đặc sản của Vũ Hán. Đơn giản đây chỉ là những cái sợi mì thôi, kết hợp với cả cái gia vị và một số những nguyên liệu khác, thì ăn nó không bị quá là nhạt hay là như thế nào đó. Và khi mà ăn cái sợi mì này thì mình cảm giác là có khá là nhiều cái bột gạo đó. Nó không quá là đặc sắc, không quá là ấn tượng đâu. Bây giờ thì chúng ta sẽ thử sang món thứ hai mọi người nhá. Đây là món chân giò. Đó. Chân giò thì sẽ thường thấy thôi khi mà đi Trung Quốc. Ở bất kể thành phố nào thì mình cũng thấy bán món này. Chân giò rất là mềm luôn. Họ đã hầm rất là mềm rồi. Đến lúc người ta bán cho khách hàng thì người ta chỉ cần trộn lên một cái lớp gọi là gia vị nữa thôi, và một cái lớp nước tương nào đó của họ nữa. Đấy. Mình gọi như thế là hơi nhiều. Cũng khá là ngon. Quý vị khán giả nếu mà đến Trung Quốc thì cũng hãy thử thưởng thức những cái món như thế này. Đây, chúng ta sẽ thử món này mọi người nhá. Đây là món thứ 3. Món xẻo lúng pao. Rất là nóng luôn. Đấy, trước khi ăn những cái món như thế này thì chúng ta cần phải chọc thủng một lỗ đã, bởi vì là bên trong nó có nước. Vậy nên là nếu mà chúng ta cho luôn vào mồm là sẽ rất là dễ bị bỏng. Rất ngon nhưng mà nóng. Bây giờ thưa quý vị, chúng ta lên một cái cây cầu vượt ở trên đường cao như thế này. Đó, thì sẽ có con đường để dẫn lên cầu. Linh thấy là có vẻ như là ở phía đằng trước này thôi. Ở bên dưới này, wow, cái dòng người, dòng xe đi lại kìa. Đó. Đây là làn của ô tô mọi người nhé. Bên trong này là làn ô tô. Còn phía bên trong nữa là làn của xe đạp và các phương tiện như là xe máy điện gì đó. Tiếp nữa là làn của người đi bộ. Còn bên trên này là đường để dẫn lên cầu. Có rất là nhiều người cũng lên cầu giống mình. Wow, trên kia đông lắm. Trên cầu đông lắm. Đường dẫn lên cầu thì có một số người dân người ta đem những cái sản phẩm của họ ra bày bán. Chủ yếu là đồ phụ kiện và đồ kỷ niệm. Đây, bên này cũng có một cái lối để lên cầu này. Đấy, vừa lên vừa xuống. Tóm lại nó có nhiều đường để có thể lên xuống. Khi mà bước lên trên thì nó như thế này đây. Đây là một cái đường để dẫn lên cầu. Cầu thì ngay phía trên này rồi. Ở trên này, theo hướng trên này. Đó, mình có thể đi bộ theo cái con đường như thế. Đó. Đây là đường của những cái phương tiện giao thông đi. Còn đường đi bộ ở phía bên trong. Nhưng mà đây, quan trọng là khi mà Linh đi đến đây thì Linh thấy một cái công trình biểu tượng của thành phố. Và công trình này là Linh dự kiến là định để ngày mai đi, hóa ra không ngờ là nó lại ở ngay cái con đường gần với cây cầu này. Vậy nên là mình sẽ đến để quay luôn. Đó, từ xa xa thì mình đã nhìn thấy rồi. Bảo sao là chỗ này nó đông người, hóa ra là nó gần với một công trình về cảnh quan của thành phố như thế này. Một công trình lịch sử đấy. Một công trình gắn liền với thành phố Vũ Hán.
Để vào trong này tham quan thì chúng ta cũng cần quét mã ở đây và mua vé. Đó, cái này là chúng ta sẽ cần mua vé đấy. Vé người lớn là 150 tệ để có thể vào tham quan. Trẻ em là 75 tệ kia kìa. Đó, trẻ em dưới 1,2 mét thì phải. Đấy thì mới có thể đi qua cái cửa này. Đây là một ngọn tháp biểu tượng của thành phố Vũ Hán, được gọi là Hoàng Hạc Lâu hay còn gọi là Lầu Hoàng Hạc, một trong tứ đại danh lầu của Trung Quốc. Đó. Có tên là Lầu Hoàng Hạc bởi vì là nó gắn liền với một truyền thuyết, đó là ngày xưa có một cái vị tiên nhân thì họ đã bắt đầu cưỡi hạc bay lên trời là từ cái vị trí này. Đó, vậy nên là nó mới có cái tên như vậy. Đó, và chính cái Lầu Hoàng Hạc này cũng chính là cái nơi mà là cảm hứng sáng tác thi ca, gọi là những cái bài thơ cổ, những bài thơ mà nổi danh của Trung Quốc thì đều được viết từ đây rất là nhiều, hàng nghìn bài thơ. Đó, chúng ta sẽ cùng bước lên cầu. Chắc chắn rằng là Lầu Hoàng Hạc thì đã có nhiều người đến và chụp hình, quay phim rồi. Còn cái việc là trải nghiệm đi trên những cái cây cầu như thế này thì mình nghĩ rằng là cũng không phải là nhiều người đến và có thể là quay chia sẻ cho quý vị khán giả đâu. Cái Lầu Hoàng Hạc đó thì trước đây là được xây dựng vào năm 223 thời Tam Quốc đó, và ban đầu nó thực tế là một cái chòi canh. Sau đó thì sau nhiều những biến cố về chiến tranh lịch sử gì đó thì nó đã được xây dựng lại vào năm 1985. Đó, những cái hình ảnh ấy, thì nó sẽ đại loại như thế này. Đó. Thì nó sẽ giống kiểu như là mình đi những cái ngôi tháp, ngôi chùa khác thôi. Thực tế là như vậy, mình thấy không có quá là nhiều khác biệt, cho nên là Linh quyết định rằng là mình sẽ đứng ở bên ngoài và nhìn như thế này thôi. Đó. Có rất là nhiều bạn cầm những cái iPad và máy ảnh để có thể là chụp ảnh khách hàng ở những cái vị trí mà có những cái địa điểm du lịch. Thì Trung Quốc họ rất là phát triển về cái mặt là chụp hình cho khách hàng. Cái lần Linh đi Trùng Khánh ấy là nó còn có một cái dịch vụ là cưỡi mô tô đó, và người lái mô tô là có thể nói là những hot boy, những trai đẹp của Trung Quốc. Và cái việc đó là rất là thu hút những cái bạn trẻ, đặc biệt là những cái bạn nữ đến với Trùng Khánh để có thể là trải nghiệm cái dịch vụ đó. Mình đi đến đâu thì cũng lên cầu. Trước đây thì lên cầu Liễu Châu này, xong rồi thì là đến Quảng Châu thì lại lên cái cây cầu mà cầu Nhân Dân gì đó. Còn bây giờ là cầu vòng thép của Vũ Hán. Cây cầu nào ở những cái thành phố của Trung Quốc là Linh thấy là người ta cũng có thêm một cái phần đường dành cho người đi bộ. Đấy, một cái phần đường như thế để du khách hay là những người dân họ có thể lên tham quan. Từ vị trí này chúng ta có thể nhìn được bao quát toàn cảnh từ phía trên cây cầu, có thể nhìn xuống này. Lúc nãy thì Linh đã đi ở bên dưới những cái ngôi nhà phía dưới đây. Nó là một tổ hợp những cái công trình trông vừa cổ kính mà cũng vừa hiện đại đấy. Đó, và dưới đó thì chính là cái con phố đi bộ mà lúc nãy Linh vừa đi qua. Đấy. Còn phía xa xa ngoài kia thì chính là những cái tòa nhà công trình biểu tượng của thành phố Vũ Hán. Những cái tòa nhà với đầy sắc màu, đầy ánh đèn. Nó cũng khá giống với cái việc là mình đã từng quay ở Trùng Khánh, thì cũng có những vị trí đứng ở cao như thế này và nhìn xuống bên dưới rất là đẹp mắt. Có lẽ là Linh sẽ bước đúng từ đầu cầu bên này để sang đầu cầu bên kia luôn. Và đây là một cây cầu ấn tượng, nhưng mà ở phía bên kia kìa, phía bên kia cũng có một cái cây cầu màu đỏ cũng ấn tượng không kém và rất là đẹp mắt luôn. Tuy nhiên là thấy khoảng cách từ đây đến đó thì thực sự là quá là xa, cho nên là có thể là đây, chỉ cho quý vị khán giả có thể là xem được từ xa như thế này thôi. Cầu này cũng rất là lớn luôn. 1, 2, 3, 4, 5, 6 làn. 6 làn. Và đây là làn dành cho đi bộ.
Ở trên cầu thì sẽ có 2 vị trí cái tháp để chúng ta có thể là vào trong đó và có lẽ là để đứng chụp hình. Đây này, những cái chỗ như thế này. Có công an ở đây nhưng mà người ta vẫn cho bán hàng ở những cái chỗ như thế này này. Đấy. Wow. Đứng ở đây chụp hình đẹp đấy. Đấy, chụp với tòa tháp này. Hoặc là với khung cảnh ở phía bên dưới. Bây giờ thì tòa tháp này nó bắt đầu phát những cái tia laser. Và nếu mà quý vị khán giả có thể nhìn rõ thì ở đây thì chúng ta có thể nhìn thấy là những cái tòa nhà mang tính biểu tượng của thành phố nó đang trình diễn cùng một loại sắc màu kìa. Đó. Tất cả đều như vậy ở cả hai bên dòng sông mọi người nhé. Bên này thì cũng như vậy thôi. Đó. Và kể cả là ở bên này thì cũng như thế. Đó. Rất là đặc sắc luôn. Đây là trình chiếu ánh sáng luôn đấy. Khi mà đến những cái nơi như thế này thì mới thấy là ôi, Trung Quốc họ quá là phát triển đi. Thực sự là như vậy. Đi mãi thì cũng đến phía bên này cầu rồi. Và đây chính là tháp truyền hình đầu tiên của Trung Quốc luôn mọi người nhé. Đó, cao 221 m. Và mình thấy là nó hình như được xây dựng trên một cái sườn đồi thì phải. Cái vị trí của nó cũng cao hơn tất cả. Và đây là cái quang cảnh của phía bên kia. Lúc nãy thì Linh đã đi từ bên kia này. Đó, đi bộ đúng từ bên kia luôn để sang bên này. Rất là xa đấy. Cực kỳ là mỏi chân rồi. Được cái là ở đây nó ít có bụi bặm, cho nên là khi mình bước bộ ở những cái vị trí, những cái con đường như thế này thì cảm giác nó cũng không quá đáng lo. Thưa quý vị, tập này Linh nghĩ là cũng khá là dài rồi. Và những hình ảnh trong tập này chủ yếu liên quan đến việc Linh di chuyển ở trên đường để ngắm nhìn thành phố, cũng như là ngắm nhìn hai bên bờ của dòng sông Dương Tử, hay còn gọi là sông Trường Giang, con sông dài nhất của Trung Quốc. Đó, cây cầu Linh đang đi này thì là cây cầu vòng thép và là một biểu tượng của thành phố này luôn, cũng như đây là tháp truyền hình đầu tiên của Trung Quốc. Đó, nếu quý vị khán giả thích du lịch trải nghiệm, thích du lịch tự túc, hoặc cũng có thể là đi theo tour, thì nếu cần tư vấn về những cái vấn đề đó thì có thể nhắn tin cho Linh. Đó, thỉnh thoảng ấy thì Linh cũng mới gọi là tư vấn chi tiết được cho quý vị khán giả thôi, còn đa phần là sẽ do một bạn nhân viên của Linh, đó, một bạn trợ lý của Linh cũng được, thì bạn ấy sẽ hỗ trợ quý vị về những cái thủ tục liên quan đến hộ chiếu, visa, hay là những cái gì đó liên quan đến cái việc là du lịch, hoặc là nhập hàng, tìm hàng hóa, vận chuyển những cái hàng hóa từ Trung Quốc về Việt Nam chẳng hạn, thì Linh đều có khả năng là kết nối được với mọi người. Đó, xin chào và hẹn gặp lại. Cảm ơn quý vị khán giả đã theo dõi video.